42 bàn thắng sau 44 trận đấu ngay trong mùa giải đầu tiên khoác áo Real Madrid. Đó không phải là một số liệu thống kê bình thường, mà là một lời tuyên cáo đanh thép gửi tới toàn bộ hệ thống bóng đá đương đại. Nhưng, liệu những con số bùng nổ ấy có đủ để khỏa lấp một nghịch lý chiến thuật vô cùng lớn, khi siêu sao này đang trực tiếp đẩy cấu trúc lối chơi của câu lạc bộ vĩ đại nhất thế kỷ 21 vào trạng thái mất cân bằng nghiêm trọng? Bạn tin rằng anh ấy đã chạm tay vào vương miện? Hãy nhìn vào sự bế tắc của đội hình toàn sao tại Madrid để thấy một sự thật trần trụi, rằng chúng ta có thể đang bị đánh lừa bởi những ánh hào quang bề nổi, trong khi ngai vàng thực sự vẫn là một dấu hỏi lớn. Một cầu thủ đẳng cấp thế giới không chỉ được đo đếm bằng những bàn thắng được ghi trên chấm phạt đền hay các pha bứt tốc trong thế trận đã an bài. Giá trị tối cao của một vị vua phải nằm ở năng lực xoay chuyển cục diện, ở khả năng gánh vác cả một hệ thống chiến thuật khi đội nhà rơi vào tình cảnh hiểm nghèo nhất. Trận chung kết Champions League vừa qua đã bộc lộ những lỗ hổng chưa từng thấy trong tư duy chơi bóng tập thể của tiền đạo này. Khi các khoảng trống ở biên bị phong tỏa hoàn toàn, anh gần như biến mất khỏi sơ đồ vận hành của huấn luyện viên. Sự bất lực đó không đơn thuần là câu chuyện phong độ nhất thời, mà nó là biểu hiện của một cuộc khủng hoảng danh tính chiến thuật sâu sắc. Chúng ta đang đứng trước một bước ngoặt lịch sử, nơi ranh giới giữa một siêu sao thương mại và một huyền thoại bóng đá đích thực trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Video phân tích chuyên sâu ngày hôm nay sẽ bóc trần toàn bộ sự thật chiến thuật, những góc khuất trong sơ đồ vận hành mà chưa một cơ quan truyền thông nào từng mổ xẻ cho các bạn. Chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào tư duy không gian, các hệ thống pressing phức tạp và bản chất của cuộc chuyển giao quyền lực tối thượng này. Bạn sẽ hiểu tại sao những bàn thắng của anh ta lại đang vô tình bóp nghẹt không gian sáng tạo của các vệ tinh xung quanh. Chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn những dữ liệu độc quyền về bản đồ nhiệt, về tần suất di chuyển không bóng và những thông số chuyển trạng thái chưa từng được công bố. Đây không phải là một bài ca tụng cảm tính, mà là một công trình mổ xẻ chiến thuật bằng tư duy khoa học biện chứng. Qua đó, bạn sẽ có một cái nhìn hoàn toàn khác biệt để tự mình trả lời câu hỏi: liệu bóng đá thế giới thực sự đã tìm thấy đấng tối cao mới, hay đây chỉ là một sản phẩm hoàn hảo của công nghệ truyền thông đại chúng? Kỷ nguyên thống trị kéo dài hơn 2 thập kỷ của Lionel Messi và Cristiano Ronaldo đang đi đến những chương cuối cùng. Sân khấu bóng đá đỉnh cao thế giới đang chứng kiến một cuộc khủng hoảng khoảng trống quyền lực trầm trọng, nơi mà người hâm mộ mòn mỏi tìm kiếm một vị vua mới. Suốt 20 năm qua, hai cái tên vĩ đại ấy đã thiết lập một tiêu chuẩn chuẩn mực đến mức cực đoan về sự hoàn hảo, từ hiệu suất ghi bàn đến tầm ảnh hưởng lên lối chơi chung. Khi họ lùi lại phía sau bức màn nhung của lịch sử, một khoảng trống mênh mông xuất hiện như một quy luật tất yếu. Hiện tượng dễ nhận thấy nhất trên các sân cỏ châu Âu hiện tại là sự chuyển dịch lối chơi từ phối hợp tập thể sang việc tối ưu hóa sơ đồ xung quanh các cá nhân kiệt xuất. Các câu lạc bộ lớn không còn xây dựng những triết lý mang tính hệ thống kéo dài hàng thập kỷ, mà họ chạy theo việc phục vụ cái tôi của các siêu sao đắt giá. Sự thoái trào của các tiền vệ kiến thiết cổ điển đã nhường chỗ cho kỷ nguyên của những tiền đạo cánh có tốc độ và khả năng độc lập tác chiến. Dư luận liên tục bùng nổ với những tranh cãi không hồi kết sau mỗi pha bỏ lỡ cơ hội hoặc những trận cầu bất lực của Real Madrid tại đấu trường quốc nội. Người ta thấy một siêu sao đắt giá đôi khi lạc lõng giữa hệ thống di chuyển của các vệ tinh, dẫn đến những đường truyền sai địa chỉ và các pha hãm thành thiếu đột biến. Làn sóng chỉ trích từ truyền thông Tây Ban Nha không ngừng nhắm vào sự thiếu tương thích trong việc chia sẻ không gian hoạt động. Chính những hiện tượng bề nổi đầy mâu thuẫn này đã đặt ra một dấu hỏi lớn về năng lực gánh vác chương theo của lịch sử bóng đá. Khi nhìn vào phòng thay đồ của các đội bóng lớn, ta dễ dàng nhận thấy sự xung đột về mặt quyền lợi và không gian chơi bóng giữa các ngôi sao trẻ. Ai cũng muốn trở thành trung tâm của vũ trụ, ai cũng muốn những đường truyền cuối cùng phải hướng về vị trí của mình. Sự bế tắc hiện tại của Real Madrid không phải vì họ thiếu những tài năng kiệt xuất, mà vì họ có quá nhiều cầu thủ có thói quen giẫm chân lên nhau. Biểu đồ chạm bóng trong các trận đấu lớn chỉ ra rằng khu vực hành lang trái luôn ở trong tình trạng quá tải nghiêm trọng. Trong khi đó, khoảng trống ở hành lang cánh phải và khu vực trung lộ lại bị bỏ trống một cách lãng phí. Các huấn luyện viên hàng đầu đang phải đau đầu tìm cách dung hòa những cái tôi lớn, thay vì tập trung vào việc hoàn thiện các mảng miếng chiến thuật. Khán giả truyền hình chỉ nhìn thấy những pha xử lý hỏng, những cái lắc đầu ngao ngán hay những phản ứng tiêu cực trên sân, nhưng đằng sau đó là một sự sụp đổ mang tính hệ thống của một triết lý bóng đá vị nghệ thuật. Để hiểu rõ bản chất của vấn đề, chúng ta buộc phải mổ xẻ sâu vào các thông số kỹ thuật và tư duy định hình không gian chiến thuật. Bản lý lịch của tiền đạo người Pháp tính đến thời điểm hiện tại thực sự là một bộ sưu tập danh hiệu đáng mơ ước đối với bất kỳ cầu thủ chuyên nghiệp nào. Chức vô địch World Cup ở độ tuổi 19 cùng cú hat-trick vô tiền khoáng hậu trong một trận chung kết thế giới đã đưa anh vào ngôi đền của những huyền thoại. Hàng loạt danh hiệu quốc nội cùng PSG và kỷ lục ghi bàn mọi thời đại của câu lạc bộ nước Pháp là những chứng không thể chối cãi cho năng lực săn bàn. Khi chuyển sang Real Madrid, việc ngay lập tức đoạt danh hiệu vua phá lưới Champions League mùa giải vừa qua với 15 pha lập công đã khẳng định đẳng cấp hàng đầu. Tuy nhiên, nếu bóc kỹ lưỡng từng bàn thắng, chúng ta sẽ thấy một tỷ lệ không nhỏ đến từ các tình huống cố định và phản công nhanh. Điều này đặt ra một câu hỏi lớn về khả năng áp đặt lối chơi khi đội nhà đối đầu với các khối phòng ngự lùi sâu và chủ động chia cắt không gian.
Khi đặt lên bàn cân so sánh với Lionel Messi và Cristiano Ronaldo ở cùng độ tuổi 27, chúng ta sẽ thấy những khoảng cách mênh mông về mặt tư duy chiến thuật và sự toàn diện trong bộ kỹ năng. Ở độ tuổi này, Messi đã sở hữu trong tay 4 quả bóng vàng liên tiếp, là kiến trúc sư trưởng trong lối chơi tiki-taka huyền thoại của Pep Guardiola. Siêu sao người Argentina không chỉ là một cỗ máy ghi bàn khủng khiếp, mà còn là một nhà đạo diễn lối chơi xuất sắc nhất thế giới với khả năng tạo cơ hội không ai sánh kịp. Trong khi đó, Cristiano Ronaldo ở tuổi 27 đã hoàn thiện bản thân thành một siêu robot săn bàn tại Real Madrid, sở hữu khả năng dứt điểm toàn diện bằng cả hai chân và kỹ năng không chiến vô địch. Ronaldo thời kỳ đó có thể tự mình kéo cả một tập thể đi lên bằng nguồn năng lượng vô hạn và khát vọng chiến thắng tột cùng. Ngược lại, ngôi sao người Pháp ở tuổi 27 vẫn đang loay hoay trong việc tìm kiếm một vị trí tối ưu trên sơ đồ chiến thuật. Anh không có được khả năng kéo bóng từ tuyến dưới để tổ chức lối chơi như Messi, cũng không sở hữu thể hình và bộ kỹ năng không chiến dứt điểm một chạm thượng hạng như Ronaldo. Bộ kỹ năng của anh vẫn phụ thuộc quá nhiều vào yếu tố thể chất và tốc độ thuần túy. Khi những yếu tố này bị suy giảm theo thời gian hoặc bị khắc chế bởi các hệ thống phòng ngự khoa học, tầm ảnh hưởng của anh lên trận đấu ngay lập tức bị thu hẹp. Điểm mạnh vượt trội và mang tính thương hiệu của tiền đạo này chính là tốc độ bùng nổ trong khoảng 30m cuối sân. Khả năng tăng tốc từ trạng thái đứng yên lên vận tốc tối đa chỉ trong vòng một vài nhịp chạm bóng là một thứ vũ khí hủy diệt đối với mọi hàng phòng ngự. Kỹ thuật dứt điểm cắt trong từ cánh trái bằng lòng trong chân phải đạt đến độ chuẩn xác gần như tuyệt đối. Anh sở hữu một tư duy chiếm lĩnh không gian cực tốt trong các tình huống phản công nhanh, luôn biết cách chọn vị trí ở rìa bẫy việt vị để đón những đường chọc khe của đồng đội. Sự nguy hiểm của anh còn được nhân lên gấp bội khi đặt trong một hệ thống chơi bóng tốc độ cao, nơi các tiền vệ có khả năng chuyển trạng thái chỉ bằng một đường chuyền dài vượt tuyến. Khi có khoảng trống để rê dắt, trở thành một cơn ác mộng thực sự trong các tình huống 1 đối 1, buộc các hậu vệ đối phương phải lùi sâu phòng ngự thụ động. Tuy nhiên, tại Real Madrid, sơ đồ chiến thuật thường xuyên bị kéo căng và biến dạng do xu hướng dẫm chân lên không gian của nhau giữa hành lang cánh trái. Khi phân cấu trúc build up, tiền đạo người Pháp có thói quen lùi sâu để nhận bóng nhưng lại thiếu đi khả năng xoay trở trong phạm vi hẹp dưới áp lực lớn. Điều này vô tình làm tê liệt các phương án triển khai bóng ở trung lộ, buộc đội bóng phải dồn quyền kiểm soát ra hai biên một cách vô hại. Điểm cốt lõi nằm ở việc thiếu hụt các tình huống di chuyển không bóng nhằm lôi kéo hàng phòng ngự đối phương. Việc lười tham gia vào cấu trúc pressing tầm cao đang tạo ra một hệ lụy trực tiếp lên hệ thống phòng ngự từ xa của toàn đội hình. Khi một mắt trên hàng công từ chối tiêu hao năng lượng cho việc gây áp lực, khối đội hình sẽ ngay lập tức lộ ra những khoảng trống chết người ở khu vực trung tuyến. Các đối thủ dễ dàng thực hiện quá trình chuyển trạng thái từ phòng ngự sang phản công, đánh thẳng vào vị trí của các tiền vệ trung tâm vốn đã bị quá tải. Xét về mặt tư duy không gian, siêu sao này đòi hỏi một hệ thống phải phục vụ và giải phóng hoàn toàn nhiệm vụ phòng ngự cho bản thân. Đây là một đặc quyền chỉ nên xuất hiện ở những thiên tài sở hữu khả năng kiến thức lối chơi toàn diện. Tuy nhiên, điểm hạn chế lớn nhất lại nằm ở kỹ năng chơi bóng quay lưng lại với khung thành đối phương. Khi bị đặt vào vai trò của một tiền đạo cắm thuần túy, đánh mất hoàn toàn sợi dây liên lạc với các tiền vệ công. Việc thiếu các bài phối hợp, đập nhả một chạm ở rìa vòng cấm, khiến các đợt tấn công trở nên đơn điệu và dễ bị bẻ gãy bởi các khối phòng ngự lùi sâu. Sự bế tắc này không đơn thuần đến từ phong độ, mà nó xuất phát từ một xung đột mang tính hệ thống giữa thói quen cá nhân và triết lý chiến thuật toàn cục. Nếu không chịu thay đổi tư duy và học cách hy sinh vì tập thể, siêu sao này sẽ mãi mãi chỉ là một cỗ máy ghi bàn trong một hệ thống lập trình sẵn, chứ không thể trở thành một vị vua có khả năng tự mình định đoạt số phận của cả một nền bóng đá. Hệ quả của sự phát triển này sẽ định hình lại toàn bộ tư duy tuyển trạch và đào tạo trẻ của bóng đá thế giới trong thập kỷ tới. Nếu một lối chơi dựa dẫm hoàn toàn vào tốc độ và khoảnh khắc cá nhân lên ngôi, triết lý bóng đá tập thể kiểm soát không gian sẽ bị đe dọa nghiêm trọng. Các học viện bóng đá lớn trên thế giới sẽ có xu hướng sản sinh ra những cầu thủ có bộ kỹ năng một màu, chú trọng vào thể chất và tốc độ hơn là tư duy không gian và kỹ thuật cơ bản. Chúng ta sẽ chứng kiến một thế hệ tiền đạo lười di chuyển không bóng, lười tham gia hỗ trợ phòng ngự và luôn đòi hỏi cả đội hình phải phục vụ mình. Điều này vô tình làm nghèo nàn đi sự đa dạng chiến thuật của bóng đá thế giới, biến các trận đấu đỉnh cao thành những cuộc đua tốc độ thuần túy thiếu đi hàm lượng xám chiến thuật. Bản sắc của bộ môn cầu giáo vốn nằm ở sự phối hợp hài hòa giữa 11 vị trí trên sân, giờ đây có nguy cơ bị biến tướng thành một sân khấu biểu diễn cá nhân không hơn không kém. Đối với thế hệ cầu thủ trẻ, đây sẽ là một hình mẫu định hướng về cách xây dựng sự nghiệp dựa trên việc tối đa hóa thương hiệu cá nhân. Tuy nhiên, đối với các câu lạc bộ, việc sở hữu một siêu sao có cá tính quá lớn sẽ là một canh bạc có độ rủi ro cực cao. Nó có thể mang lại những bản hợp đồng tài trợ khổng lồ, những con số tương tác nhảy vọt trên mạng xã hội, nhưng đồng thời cũng có thể phá vỡ quỹ lương và cấu trúc bền vững của cả một thể. Khi một cầu thủ nhận được mức đãi ngộ vượt trội cùng những đặc quyền chiến thuật quá lớn, sự rạn trong phòng thay đồ là điều không thể tránh khỏi. Các công thần khác sẽ cảm thấy nỗ lực của mình không được tôn trọng, dẫn đến sự suy giảm động lực cống hiến. Sự thành bại của mô hình này
sẽ xem bóng đá tương lai là trò chơi của 11 người một hay chỉ là bệ phóng cho một cá nhân duy nhất. Nếu Real Madrid thất bại trong việc gặt hái danh hiệu lớn với công thức này, đó sẽ là một lời cảnh tỉnh đanh thép cho toàn bộ giới chủ bóng đá, rằng tiền bạc và danh tiếng của một siêu sao không bao giờ có thể thay thế được sức mạnh của một tập thể gắn kết. Bây giờ, hãy thẳng thắn nhìn vào một giả thuyết đầy gai góc và có phần cực đoan. Phải chăng, cầu thủ này chỉ là một sản phẩm truyền thông được thổi phồng quá mức, một kẻ săn bàn ích kỷ hoàn toàn không có khả năng nâng tầm đồng đội như cách Messi hay Ronaldo đã từng làm? Anh ta chỉ có thể bùng nổ khi được đặt vào một hệ thống phòng ngự phản công có quá nhiều khoảng trống để tăng tốc. Khi đối đầu với những khối bê tông phòng ngự lùi sâu và khoa học tại châu Âu, sự đơn điệu trong bộ kỹ năng của tiền đạo này đã lộ rõ. Anh ta không thể kéo bóng, không biết kiến tạo lối chơi và hoàn toàn bất lực nếu thiếu đi khoảng trống. Đây là một sự thật chiến thuật rõ ràng, hay chỉ là những tiếng khắt khe từ những người hoài niệm quá khứ? Nhiều chuyên gia cho rằng, nếu tước đi vũ khí tốc độ, tiền đạo người Pháp chỉ là một cầu thủ ấm trung bình khá về mặt kỹ thuật. Anh ta không có khả năng thực hiện những đường chuyền xuyên tuyến xé toang hàng phòng ngự đối phương, cũng không thể tạo ra những siêu phẩm từ các tình huống bóng chết khi đội nhà bế tắc. Hãy nhìn vào anh ta thất bại trong việc kéo PSG tới chức vô địch Champions League suốt nhiều năm qua để thấy rõ giới hạn của một siêu sao đơn độc. Ngược lại, những người bảo vệ anh lại đưa ra lập luận rằng không một cầu thủ nào có thể một mình giành chiến thắng nếu thiếu đi một bệ phóng tiền vệ đẳng cấp phía sau. Việc đòi hỏi một tiền đạo cánh phải gánh vác cả nhiệm vụ kiến thiết lẫn ghi bàn là một sự đòi hỏi vô lý và bất ổn. Tranh luận này đang chia rẽ sâu sắc giới chuyên môn và người hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới. Một bên coi anh là tân vương không thể bàn cãi của kỷ nguyên mới, một bên lại xem anh như một biểu tượng của sự overrated, một cầu thủ lớn của những trận đấu nhỏ. Bản chất của cuộc tranh luận này không có đúng sai tuyệt đối, nhưng nó phản ánh sự xung đột giữa hai trường phái tư duy bóng đá hoàn toàn khác biệt. Vòng chung kết World Cup 2026 đang đến rất gần, và đây chính là chiến trường tối thượng định đoạt vị thế lịch sử. Tại giải đấu danh giá này, với tư cách là đầu tàu của đội tuyển Pháp, anh bắt buộc phải đưa đội bóng đến đỉnh vinh quang để chứng minh giá trị vĩnh cửu. Đây không còn là câu chuyện về những danh hiệu quốc nội hay những bàn thắng ở vòng bảng Champions League. World Cup là nơi tôn vinh những vị vua đích thực, nơi mà mọi sai lầm chiến thuật đều phải trả giá bằng cả một chu kỳ. 4 năm chờ đợi. Nếu có thể một lần nữa nâng cao chiếc cúp vàng danh giá trên đất Mỹ, mọi hoài nghi về đẳng cấp và tư duy chiến thuật của anh sẽ ngay lập tức bị đập tan. Anh sẽ chính thức bước vào ngôi đền của những vĩ nhân, đứng ngang hàng với Pelé, Maradona và Messi. Nhưng nếu thất bại, nếu đội tuyển Pháp phải dừng bước sớm do sự thiếu hiệu quả của hàng công, đó sẽ là một dấu chấm hết cho tham vọng hoàng kim của tiền đạo này. Áp lực từ những kẻ thách thức vĩ đại như Erling Haaland với hiệu suất ghi bàn không tưởng, hay Jude Bellingham với tư duy thủ lĩnh toàn diện, đang ngày một đè nặng. Haaland tại Manchester City đang được vận hành trong một hệ thống cơ khí chuẩn xác của Pep Guardiola, liên tục phá vỡ các kỷ lục ghi bàn với một sự ổn định đáng sợ. Bellingham tại chính Real Madrid đang cho thấy phẩm chất của một tiền vệ toàn năng, người có thể làm chủ trung tuyến và ghi những bàn thắng quyết định ở những phút cuối cùng. Sự cạnh tranh khốc liệt này không cho phép ngôi sao người Pháp được phép dậm chân tại chỗ. Ngai vàng bóng đá thế giới không bao giờ được ban phát bởi truyền thông, nó phải được đánh đổi bằng máu, nước mắt và sự hoàn hảo tuyệt đối trên sân cỏ. Kỷ nguyên mới đã mở ra, và câu trả lời cuối cùng sẽ được viết bằng những chương sử hào hùng nhất tại kỳ World Cup tới. Chúng ta hãy cùng chờ xem, liệu bản lĩnh của một nhà vô địch có giúp anh vượt qua được cơn bão hoài nghi để ngự trị trên đỉnh thế giới. Nếu quý vị yêu thích bài phân tích chiến thuật chuyên sâu này, hãy nhấn nút đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình giải mã bóng đá tiếp theo. Mỗi lượt đăng ký của quý vị là nguồn động lực to lớn để chúng tôi tiếp tục đầu tư sản xuất những nội dung chất lượng cao, mang tính học thuật và đào sâu bản chất vấn đề. Hãy để lại ý kiến của quý vị dưới phần bình luận. Liệu Kylian Mbappé đã thực sự đủ tầm vóc để trở thành vị vua mới, hay ngai vàng vẫn đang chờ đợi một chủ nhân xứng đáng hơn? Quý vị đánh giá thế nào về tầm ảnh hưởng của anh lên lối chơi chung của Real Madrid trong mùa giải vừa qua? Hãy cùng nhau tạo nên một diễn đàn tranh luận văn minh, chuyên sâu và giàu hàm lượng tri thức bóng đá ngay dưới video này. Xin chào và hẹn gặp lại!